thương xót khóc gọi cụ ông. Ông Lê ơi, em là người bạn đời của ông. Ông ơi, nghĩa tình phu thế. Ông ơi, nay em mỏi mệt trong người. Ông ơi, mọi khi mọi ngày ông nằm chân rồi bó bó. Ông nâng em dậy rồi ông đỡ em. Nhưng khi em mỏi em đau, thế mà ngày hôm nay ông bỏ em đây sao đành. Ông ơi, kể từ khi em bước xuống đùa sáng, em làm bạn đời bên ông thì bằng ấy năm. Em có gặp mơ chứ, gác tia nầu gió đông. Em chỉ mong sao vợ chồng ta sắp xóa thủy chung chung cho tới khi đầu bạc nâng cọc. Ông đi yên phận ông rồi, ông để cho trên đời vợ như con thú. Căn nhà này đây ông ơi, từ mãi trông trải vắng bóng ông đi vào bỗng sớm bỗng. Ông ơi, thương cho ông kể từ đêm nay ông nằm sương gối đất nghe chưa một nghe. Chôn chôn đồi hoang nói ngõ phần. Từ đêm nay ông thui thủi một nghe. Để năm sương mà mưa chiều ông giàu dại nơi loa sương. Ông Lê ơi, nghĩa phu thế thì nghĩa rõ tình chồng. Này ở bên nhau thì biết bao tháng bao lâu. Vợ chồng chồng buồn vui chia một xế bùi. Ông ơi, gần ấy năm qua vợ chồng thì vào xa chân côi mặt đồng. Ông ơi, thế mà giờ đây ông dứt tình du sạch bụi chân đồng bò em đông đi. Ông đi vì yên phận ông rồi để cũng về vợ ở quê nhà. Ông có biết ông cũng chẳng về thăm quê. Để giờ đây ông đi tình nghĩa phu thế nghĩa vợ tình ý trong nghiệp. Ông đi đi về với đất trời có con. Ông ra chỗ chỗ đây ông ơi, ngồi đất đông nằm xuống nghi. Ông đây có nằm chắc đông đây đất nằm giường. Thôi ông ơi, chắp ba tay khấn nguyện để em đi cầu. Cầu cho ông đầu xuôi vàng nghề, sớm được gặp mà tổ tiên đi ông nghề bà. Ông chở trẻ ông đỗ trì
chỗ ở kia ơi tôi chị gái và anh rể và toàn thể các cháu ở đây từ đây về thắp nén hương thơm dâng lễ tâm thành vĩnh biệt đàng em vĩnh biệt cầu xin được tùy quân gọi ông ra Ông trông giam